Chào bạn, video hôm nay là video hội viên thứ 52. Chế độ hội viên của mình đã được thi hành 1 năm rồi. Có một vấn đề đã u uất trong nội tâm của mình rất lâu rồi. Đó là nếu mình tiếp tục làm YouTuber bằng tiếng Việt, có ý nghĩa gì? Khi bắt đầu mình làm YouTuber, một video chỉ là 5 phút, sau đó có 15 phút. Sau khi có chế độ hội viên rồi, mỗi tuần mình đăng 2 video. Một video là video công chiếu, đó là khoảng 10 phút. Một video khác là video hội viên, đó là khoảng 15 phút. 6 tháng trước, mình bắt đầu công khai video hội viên của 6 tháng trước. Từ khi đó, mỗi tuần mình chỉ làm một video, nhưng thời lượng có 25 phút. Bây giờ nhìn lại, đó là một quyết định có mặt tốt cũng có mặt không tốt. Mặt tốt là đó có làm số hội viên tăng lên. Trong khi bắt đầu, mình nghĩ rằng sau khi mình công khai video hội viên rồi thì số hội viên sẽ giảm bớt, nhưng kết quả là tăng lên. Từ khoảng 300 tăng thêm đến 580 vào bây giờ. Bỏ tiền để coi một video có 25 phút là xứng đáng hơn coi một video chỉ có 15 phút. Mà không tốt là thực sự có nhiều công sức. Các bạn ơi, làm một video có 25 phút thật sự vất vả gấp mấy lần hơn làm 2 video tổng cộng có 25 phút. Tại vì nếu làm 2 video, mỗi video đều có mẹ lạc của riêng mình. Muốn ghi ra một mẹ lạc có 25 phút thật sự không phải là một chuyện dễ. Vì làm một video 25 phút, mình phải suy nghĩ rất nhiều, tìm tài liệu và đọc sách rất nhiều. Và cũng là mình tự edit video. Bây giờ vì làm một video, mỗi tuần mình ít nhất phải xài 5 ngày trong đó. 3 ngày viết bài, 2 ngày tìm tài liệu và edit video. Nếu phải đọc sách thì sẽ xài thêm 1 ngày hay 2 ngày. Thế các bạn có thể tự tính toán đi, ngay cả số hội viên của kênh mình có lẽ sẽ tăng lên trong tương lai. Nhưng tốc độ tăng lên chắc chắn rất chậm. Có lẽ 1 năm sau, số hội viên của kênh mình nhiều nhất cũng chỉ có 600. Và số view của kênh mình cũng là rất ít. Bây giờ đã công khai video hội viên rồi, cũng chỉ có mấy nghìn người coi. Mỗi 1.000 view, mình chỉ có thể kiếm được 2 đô. Còn YouTube sẽ lấy đi 30% của phí hội viên. Thì thu nhập của mình là ở giữa 350 và 450 đô. Mỗi tuần ít nhất xài 5 ngày trong công việc, đôi khi thậm chí phải 7 ngày, nhưng thu nhập nhiều nhất cũng chỉ có 450 đô. Điều quan trọng hơn nữa là mình không tin số hội viên mình có thể nhiều hơn 1.000 ngày trong tương lai. Thu nhập của mình sẽ không có khả năng tăng lên hơn nữa. Một video 25 phút cũng là giới hạn tối đa của mình rồi. Cho nên nếu mình vẫn tiếp tục làm đi, mình thực sự không biết có ý nghĩa gì. Trong tổ óc của mình luôn luôn có tiếng nói rằng tại sao bạn không học theo những YouTuber Trung Quốc và Đài Loan đi quay cô gái sexy quỷ đầu. Những YouTuber quay video là để cô gái quỷ đầu có thể thu hút mấy trăm nghìn view. Mình đọc sách, viết bài, edit video chỉ có 2.000 view. Mình thực sự cảm thấy xấu hổ, không có mặt trên YouTube. Mình làm YouTuber, làm thật nghề ăn xin, có ý nghĩa gì? Tuy nhiên, nếu bây giờ mình không phải là dựa vào thu nhập của YouTube, đăng video trên YouTube chỉ là một sở thích hay muốn chia sẻ kiến thức thôi, thì cũng không sao. Trong 1 năm mình chỉ làm một video, có nhiều thời gian có thể thưởng thức sự thú vị trong khi tìm tài liệu, nhàn nhã viết bài và edit video, thì thu nhập có bao nhiêu là hoàn toàn không quan trọng. Nhưng mà bây giờ mỗi khi mình nhìn thấy không phải là mình muốn đi coi, tại vì YouTube luôn luôn sẽ để ý những video có cô gái sexy quỷ đầu, mình thực sự cảm thấy mình bị nhục nhã. Tuy nhiên họ cũng là kiếm tiền bằng cách hợp pháp, cho nên cuối cùng hình như chỉ có thể là mình làm nhục bản thân mình. Tại sao mình phải làm YouTuber bằng cách chia sẻ kiến thức? Tại sao mình không đi quỷ đầu? Tôi có thể mỗi ngày đều đi quỷ đầu, mỗi ngày đều có cô gái khác biệt quỷ đầu, mỗi ngày đăng một video có mấy trăm nghìn view. Quỷ đầu quỷ đến hỏi, mình đều cảm thấy hợp lý. Tuy nhiên mình biết mình cũng không nên quay thân mình thái quá. Có lẽ ở Việt Nam mình là YouTuber duy nhất mà có thể dựa vào thu nhập của phí hội viên để sống sót, và cũng có một số khán giả đón nghe cho mình và cổ vũ mình. Đối với một người nước ngoài, đó cũng là một thành tựu không nhỏ rồi. Và những hội viên và khán giả ủng hộ mình chắc chắn là vì cảm thấy nội dung của video mình rất có ý nghĩa. Video mình cũng không phải là dạy người ta biến thành giàu có, cho nên ít nhất đối với những khán giả coi video mình có ý nghĩa vượt qua giá trị vật chất. Cho nên mình cũng không nên chỉ đánh giá công việc mình dựa trên thu nhập, cũng phải suy nghĩ đến ý nghĩa vượt qua giá trị vật chất. Không nên
chỉ có一种thu nhập, cho nên đi quay cố cái sexy quỷ độ. Cho nên trong video hôm nay mình muốn mời các hội viên cùng với mình suy nghĩ ý nghĩa của kênh mình là gì. Sau đó mình sẽ đưa ra một cuộc bầu cử để điều tra nếu mình muốn tăng phí hội viên, các bạn có thể tiếp nhận tăng đến bao nhiêu tiền. Cảm ơn. Trước khi suy nghĩ kênh mình có ý nghĩa gì, chúng ta phải làm rõ một điều là bây giờ nội dung của kênh mình đã biến thành như thế nào rồi. 2 năm trước mình bắt đầu tăng video, khi đó chủ yếu là nói mỉa mai về Trung Quốc, khi đó số view chỉ có mấy trăm thôi. Và đến tháng 4 năm ngoái, chính là vì video tôi chẳng Trung Quốc vì sao mới có nhiều người biết tới kênh mình. Nhưng sau đó mình nói mỉa mai Trung Quốc cũng nói chẳng rồi. Mình thấy mình đã trình bày hết rằng Trung Quốc không phải mạnh mẽ và phát triển như nhiều người nghĩ. Họ có vấn đề rất lớn. Bây giờ mình tin rằng không cần mình nói thì nhiều người đều có thể tự nhìn thấy qua tin tức rồi. Sau đó đến tháng 7 năm ngoái, mình chuyển sang chỉ ra những mặt xấu của văn minh Trung Hoa. Nói chuyện hơn nên là những mặt xấu của tư duy kiểu Trung Quốc. Trong đó cũng có so sánh với Việt Nam và số view của mình cũng bắt đầu giảm xuống. Trend của mình đã hết rồi. Khi bắt đầu, những khán giả có phát hiện một người Hoa nói xấu về Trung Quốc, có cảm thấy thắc mắc và thú vị. Sau khi coi hết mấy video rồi, cũng cảm thấy không có gì mấy làm, cũng cảm thấy chán rồi, bỏ rơi mình. Sau đó, mình quyết định sử dụng chế độ hội viên, tại vì làm vậy mình không cần phối hợp với số đông. Nội dung của video có thể sâu sắc hơn nữa, nhưng vẫn chủ yếu là liên quan đến Trung Quốc, đặc biệt là những lịch sử Trung Quốc mà người nước ngoài không thể tiếp xúc được. Ví dụ tại sao Tập Cận Bình có thể làm hoàng đế, ví dụ hình tượng Việt Nam trong vùng Đại Trung Hoa. Nhưng sau đó mình dần dần không tự tìm chủ đề. Mình nhìn thấy có hội viên nêu ra vấn đề, sau đó mình đi tìm tài liệu và làm video có liên quan đến vấn đề đó. Cho nên sau đó nội dung của kênh này không phải là do mình quyết định, mà là do câu hỏi mà hội viên nêu ra quyết định. Tuy nhiên, mình không phải là một người toàn năng, mình chỉ có thể làm về những vấn đề mà mình có hiểu biết một chút. Trong khi bắt đầu, tự nhiên mình sẽ làm về những vấn đề có liên quan đến Trung Quốc. Sau đó, mình cũng có đi đọc cuốn sách của lĩnh vực khác, đặc biệt là về Đông Nam Á và phương Tây. Cho nên sau đó, mình cũng có thể nói về nhiều chủ đề khác. Sau đó, mình công khai video hội viên và chuyển sang làm video có 25 phút. Nội dung của video mình có thể sâu sắc hơn nữa. Và sau đó, vấn đề của hội viên cũng là sâu sắc hơn nữa. Nếu các bạn có cảm thấy rằng sau khi theo dõi của kênh mình rồi, kiến thức và tầm nhìn của bạn có trưởng thành, thưa quý vị, mình cũng có trưởng thành. Có thể nói rằng mình là một YouTuber sẽ tự huấn luyện bởi câu hỏi của hội viên trong bình luận. Mình là ChatGPT sống. Bây giờ mình có thể tự tin nói rằng kiến thức của mình là rộng rãi hơn đại đa số giáo viên trong trường đại học rồi. Tại vì họ chỉ cần nghiên cứu kiến thức về môn học của riêng mình. Nhưng mình phải nói về nhiều vấn đề khác biệt. Nếu không phải vì trả lời câu hỏi của hội viên, mình sẽ không bao giờ đi đọc những cuốn sách. Nhưng mà cũng có một vấn đề khác xuất hiện. Kiến thức của mình có trưởng thành, kiến thức của hội viên cũng có trưởng thành. Huy chương hội viên sẽ cho biết hội viên có theo dõi bao lâu rồi. Mình có trách nhiệm không kể lại những kiến thức mà mình đã có nói trong video hồi trước, tại vì đó là kiến thức mà hội viên đã biết rồi. Cũng có một điều nữa, có nhiều khi là câu hỏi của hội viên không đủ để mình làm một video có 25 phút, cho nên mình phải nâng cao câu hỏi lên một tầng cao hơn, làm câu hỏi thành một vấn đề lớn hơn. Đó là vì sao bây giờ các bạn có thể nhìn thấy mình sẽ tổng hợp nhiều kiến thức thành một đạo lý ở cuối video. Thật ra trước khi mình làm video, mình đã nghĩ rằng mình phải đưa ra một đạo lý nào đó, sau đó mình đi tìm những kiến thức mà có thể giải thích đạo lý này. Mình là sử dụng phương pháp nghiên cứu học thuật để làm video trên YouTube. Nghiên cứu học thuật chính là đưa ra một giả thuyết, sau đó làm thí nghiệm hay tìm tài liệu để xem xét giả thuyết mình là đúng hay không. Phương pháp mà mình làm video cũng vậy, đôi khi mình sẽ phát hiện đạo lý mà mình nghĩ ra trước đây không hoàn toàn phù hợp với kiến thức mà mình tìm được sau đó. Quay trở về vấn đề đầu tiên. Bây giờ nội dung của kênh mình đã biến thành như thế nào rồi? Đã biến thành cách thức mà mình xem xét vấn đề mà do hội viên nêu ra, và mình có tìm hiểu vấn đề như thế nào. Cho nên kênh mình đã không hẳn là một kênh nói mỉa mai hay giải thích Trung Quốc rồi. Thế một kênh YouTube như vậy có ý nghĩa gì? Ý nghĩa tổng thể của một kênh YouTube thì tất nhiên là thực hiện tính độc đáo của nó. Thế so sánh với kênh khác mà cũng là chia sẻ kiến thức, kênh mình
có độc đáo như thế nào. Đầu tiên, so sánh với những biên tập viên mà cũng là tiến sĩ, họ đã có một công việc chính rồi. Họ lên YouTube chủ yếu là vì muốn chia sẻ kiến thức mà không phải là vì kiếm tiền. Số view của kênh họ tất nhiên cũng là rất ít, nhưng họ sẽ không cần giống như mình là phải đặc biệt thỏa mãn yêu cầu của khán giả. Cho nên họ sẽ không giống như mình đặc biệt đi học tập những kiến thức ngoài bên lĩnh vực chuyên môn của họ. Nếu họ nói về triết học thì luôn luôn là nói về triết học. Nếu họ nói về lịch sử thì cũng luôn luôn là nói về lịch sử. Họ sẽ không giống như mình, đôi khi là triết học, đôi khi là lịch sử, đôi khi là chính trị. Tuy nhiên, có lẽ kênh Huy Đồng Kiều cũng có nói về nhiều kiến thức rất rộng rãi, đôi khi là pháp luật quốc tế, đôi khi là triết học. Nhưng mục đích của kênh này cũng không phải là vì kiếm tiền, cho nên họ sẽ không giống như mình đặc biệt là một video có 25 phút và có nhiều vật liệu video cho nó thú vị hơn nữa và tổng hợp các loại kiến thức để đưa ra một đạo lý đáng suy ngẫm. Nói đơn giản là họ chỉ là đơn thuần chia sẻ kiến thức, nhưng mà mình là chia sẻ hành trình mà mình nghiên cứu kiến thức, và để tránh hội viên chán, mình sẽ bỏ vào nhiều vật liệu video trong hành trình này. Ok, tiếp theo, so sánh với những kênh mà cũng là chia sẻ kiến thức và cũng mang mục đích kiếm tiền. Loại hình kênh như vậy có hai loại. Một loại là không có biên tập viên cố định, là có một ekip đi sưu tập các loại thông tin và có năng lực mỗi ngày tăng một video. Khán giả của kênh này chủ yếu là những người có ham muốn kiếm thức, nhưng bản thân mình không có năng lực đi đọc tài liệu tiếng Anh trong Wikipedia, cho nên phải dựa vào người ta phiên dịch cho họ. Kênh như vậy tất nhiên có cung cấp nhiều kiến thức, nhưng mà trong ekip của họ không có một content creator cố định tổng hợp thông tin và đưa ra ý kiến mà dựa trên tư duy của một người. Cho nên kênh như vậy chủ yếu là cung cấp thông tin mà không phải là truyền đạt thông điệp. Nói đơn giản là không có biểu đạt ý kiến, ngay cả có đưa ra ý kiến. Nhưng ý kiến của mỗi video cũng không nhất quán, tùy theo thông tin mà họ tìm được. Cho nên không có chức năng đưa ra ý kiến để khán giả tán thành hay phê bình. Thậm chí họ cũng không muốn kích thích khán giả tranh luận. Chức năng của họ là giống như Wikipedia nhiều hơn, tức là làm kiến thức khán giả rộng rãi hơn nữa. Còn kênh mình có bao gồm nội dung là quá trình bàn luận một vấn đề, cho nên ít hay nhiều đều sẽ kích thích tư duy của khán giả. Cũng có một loại khác, đó là có một content creator cố định, có tổng hợp thông tin và đưa ra ý kiến của mình. Theo mình đã biết, trong loại hình này, kênh mà thành công nhất nên là Dữ Liệu và Nguyễn Hiếu Chí. Tuy nhiên, họ không có chế độ hội viên như mình, cho nên ít hay nhiều họ phải phối hợp với số đông, cho nên nội dung không thể sâu sắc như mình. Khán giả của họ chủ yếu là giới trẻ, sức hút của họ chủ yếu là trải nghiệm sống phong phú của họ, cho nên nội dung của video họ là giống như một người có trí tuệ và kinh nghiệm chia sẻ ý kiến về những thứ mà giới trẻ quan tâm. Còn bối cảnh của hội viên kênh mình thì rất phức tạp, tại vì YouTube chỉ cho mình coi phân tích về nhóm khán giả, không có cung cấp phân tích về nhóm hội viên, cho nên mình thực sự không biết nhóm hội viên mình thông thường là bao nhiêu tuổi và sinh sống ở chỗ nào. Nhưng mà mình tin rằng đa số hội viên mình không phải là người bình thường, họ có thể đại diện người tinh hoa trong các lĩnh vực ở Việt Nam, hay là người Việt Nam đang sinh sống ở hải ngoại. Theo quan sát của mình, sở dĩ họ coi video mình chủ yếu không phải là vì mình có trí tuệ hay kinh nghiệm nhiều hơn họ, mà là năng lực phân tích của mình. Tại vì mình biết sử dụng phương pháp học thuật để nghiên cứu vấn đề, nhưng cũng biết trình bày vấn đề một cách giản dị. Tuy nhiên, cũng là vì mình có thể tiếp xúc nhiều thông tin trong ngoại ngữ. Nói chung, tính độc đáo của kênh mình là sử dụng phương pháp học thuật để trình bày các loại vấn đề một cách giản dị và đưa ra một đạo lý đáng suy ngẫm. Thế một kênh YouTube như vậy có ý nghĩa gì? Tất nhiên, mình không phải là một người toàn năng, không phải là tất cả vấn đề mình đều có thể nghiên cứu và trình bày. Mình sẽ bị hạn chế bởi lĩnh vực chuyên môn mình trong quá khứ, cụ thể là lịch sử Trung Quốc. Cho nên, đa số nội dung của video mình đều sẽ nhắc đến Trung Quốc, lấy Trung Quốc làm ví dụ trình bày. Thế một kênh YouTube luôn luôn nhắc đến Trung Quốc có ý nghĩa gì? Mình nghĩ đi nghĩ lại, có nghĩ đây một tính độc đáo khác, đó là mình là một người Hoa, nghiên cứu văn minh Trung Hoa, nhưng không muốn làm văn minh Trung Hoa sống lại. Nếu bạn có coi video mình hồi trước thì chắc đã biết rằng mình luôn luôn đưa ra một thông điệp cho rằng văn minh Trung Hoa là một văn minh giả cối. Đối với nhiều người Trung Quốc, cũng bao gồm nhiều người Hoa hải ngoại, họ hy vọng Trung Quốc có thể tạo nên sự phù hợp vĩ đại của Trung Hoa dân tộc. Nhưng mà đối với mình đã tiếp nhận một điều là sở dĩ mình bị coi là người Hoa là vì tổ tiên mình không có gia nhập Hồi giáo ở Malaysia.
Sở dĩ mình có đi nghiên cứu văn minh Trung Hoa là vì bố mẹ mình đưa mình đi trường học tiến hóa và ở đó có mục đích làm học sinh tự hào về Trung Hoa dân tộc. Vì vậy là mình sinh ra ý muốn nghiên cứu văn minh Trung Hoa. Sau khi mình nghiên cứu và sinh sống ở Trung Quốc rồi thì biết rằng vào bây giờ văn minh Trung Hoa thực ra đã chết rồi. Tại vì nho giáo đã bị biến mất rồi. Và nếu muốn làm nó sống lại thì sẽ trả một cái giá. Sau khi mình suy nghĩ về cái giá đó rồi, mình thì hoàn toàn mất đi ý muốn ủng hộ nó sống lại, cũng không tự hào về Trung Hoa dân tộc nữa. Tất cả mọi thứ đều là được tạo nên bởi các nhân quả lịch sử một cách tình cờ. Trong dòng sông lịch sử khổng lồ có vô số cái tạo thành, cũng có vô số hạt giống của tương lai. Và mình có thể thản nhiên tiếp nhận kết quả là văn minh Trung Hoa bị tạo thành. Cho nên mình nghiên cứu văn minh Trung Hoa có một điều khác biệt với người ta. Đó là tôi có thể kế thừa ký ức của bạn, nhưng tôi không muốn trở thành bạn. Có lẽ đó là ý nghĩa lớn nhất mà mình có thể mang lại cho khán giả Việt Nam. Dù người Việt Nam muốn chấp nhận hay không, đối với tất cả người nước ngoài, Việt Nam là quốc gia tương tự nhất với Trung Quốc trên thế giới. Đó tất nhiên là bị tạo nên bởi nhiều yếu tố lịch sử. Nhưng mà mình tin rằng đại đa số người Việt vì không biết đọc chữ Hán cho nên là hiểu lơ mơ về những yếu tố lịch sử. Tuy nhiên, vấn đề này dễ giải quyết. Người Việt có thể trực tiếp đi phiên dịch nghiên cứu hay thông tin của Trung Quốc. Nhưng mà đại đa số tài liệu tiếng Trung của bây giờ đều là dự kiến một gia đình rằng văn minh Trung Hoa sẽ phục hưng lại trong tương lai. Và tài liệu như vậy chính là muốn đưa ra một thông điệp cho rằng sự phục hưng này có thể thành công như thế nào. Ý tưởng của họ không thể nói là sai, tại vì đó là tình cảm dân tộc của họ. Điều đáng suy nghĩ là khi người Việt tiếp xúc tài liệu như vậy, người Việt sẽ chia sẻ với tình cảm dân tộc của họ hay không? Người Việt có thể phân biệt có phần nào chỉ có phản ánh tình cảm của họ, có phần nào mới phù hợp với tình hình thực tế không? Nói đơn giản là trong tài liệu như vậy, Trung Quốc được xử lý như một thanh niên sẽ mạnh mẽ hơn. Họ muốn miêu tả một Trung Quốc của tương lai cho độc giả. Nhưng trong video của mình, Trung Quốc thì được xử lý như một thi thể trên bàn mổ. Mình muốn miêu tả một Trung Quốc đã chết cho khán giả. Vì vậy, khi khán giả Việt Nam quay video mình, họ sẽ không có khả năng bị kích thích tình cảm và liên kết mình với một văn minh Trung Hoa vĩ đại. Đó là rất khác biệt với khi họ coi những tài liệu mà phiên dịch từ tiếng Trung. Nhiều nhất, họ chỉ liên tưởng đến dân tộc mình. Tuy nhiên, có thể sẽ có người nghi ngờ rằng liên kết Việt Nam với văn minh Trung Hoa có gì không tốt. Có thể là một phần trong một văn minh lâu dài ở phương Đông cũng là một chuyện đáng tự hào mà. Thưa quý vị, ý tưởng như vậy là lựa chọn cá nhân, mình cũng không thể nói là sai, nhưng mình phải cân nhắc một hiện tượng cho khán giả Việt Nam. Đó là hiện tượng giả đồng hình, pseudomorphism. Hiện tượng giả đồng hình có nghĩa là một khoáng vật có hình dạng bên ngoài của một khoáng vật khác. Ví dụ ở giấy tờ vốn là có khoáng vật A, hình dạng nó là tam giác, nhưng sau đó vì phản ứng hóa học, chất liệu của khoáng vật A bị biến mất, vì vậy sẽ để lại một khe hở tam giác. Sau đó có chất liệu của khoáng vật B nhập vào khe hở này. Tuy hình dạng của khoáng vật B vốn là hình tròn, nhưng bị hạn chế bởi khe hở cho nên hình thành một khoáng vật B có hình dạng tam giác. Đó là hình dạng của khoáng vật A. Trên sử học, Oswald Spengler từng có sử dụng hiện tượng giả đồng hình để hình dung một hiện tượng lịch sử là khi một văn minh cũ được truyền tải vào một văn hóa trẻ quá mạnh. Mạnh đến mức là văn hóa trẻ này không thể hoàn toàn biểu đạt tinh thần của mình bằng mô hình hay hình thức của bản thân mình, mà là bị hạn chế trong mô hình hay hình thức của văn minh cũ. Vì vậy, khi cảm thấy mình không được trưởng thành một cách tự do và sáng tạo, văn hóa trẻ này sẽ sinh ra tình cảm thù kết với văn minh cũ, nhưng đồng thời không thể thoát ra mô hình của văn minh cũ. Ví dụ mà Oswald Spengler nêu ra chính là văn hóa Trung Đông bị hạn chế bởi văn hóa Hy Lạp sau khi bị đế quốc La Mã chinh phục, và văn hóa Nga bị hạn chế bởi văn hóa phương Tây sau khi Peter Đại Đế quyết định hoàn toàn học theo phương Tây. Không chắc văn hóa Việt Nam có vấn đề như vậy hay không, đó tất nhiên là chỉ có người Việt Nam có tư cách đánh giá. Nhưng mình có thể khẳng định văn hóa Hồng Kông và văn hóa Đài Loan chính là có hiện tượng như vậy. Tinh thần trẻ của họ bị hạn chế trong mô hình đế quốc của văn minh Trung Hoa cũ. Nếu các bạn có so sánh phim cổ trang Hồng Kông, Đài Loan và Trung Quốc thì sẽ phát hiện rằng sự khác biệt hiển nhiên nhất là vai trò hoàng đế trong phim Trung Quốc
rất có uy nghiêm. Còn trong phim Hồng Kông và Đài Loan thì không uy nghiêm lắm. Cơ sở hoàng đế trong phim của họ hình như là một sếp trong công ty hay là một ông chồng trong bang hội, không có khác biệt nhiều lắm với ngày bình thường, có kiểu phố phận. Theo mình, đó là vì ngày Hồng Kông và ngày Đài Loan thiếu ký ức của đế quốc, họ có từng ra một hình tượng hoàng đế, cho nên họ chỉ có thể từng theo nhân vật mà họ tiếp xúc trong ngoài đời. Cho nên phim của Giang họ có kiểu phố phận. Cũng có một điều là trong phim Hồng Kông và Đài Loan luôn luôn có gia nhập yếu tố huyền bí, ví dụ ma thuật và bói toán. Ngay cả là phim hiện đại cũng có kiểu mê tín và kỳ quặc. Theo mình, đó có phản ánh văn hóa bản xứ của họ trước khi sự truyền đạt của Lý Tinh Nhân văn Nho giáo. Tuy có kiểu mê tín nhưng cũng có kiểu chất phát, có phản ánh lo sợ thiên nhiên trong nhân tính. Nhưng chính là vì vậy, phim của họ mới thú vị và có sức hút. Trong một số phim của họ thậm chí có thể văn hóa hóa mê tín với sự hên xui, đưa ra một ý tưởng rằng vận mệnh có chiêu chọn người ta như thế nào. Ví dụ điển hình nhất chính là phim Đại Thời Đại. Chúng ta có thể phát hiện sau khi thị trường Trung Quốc mở cửa rồi, nếu họ phải phối hợp khẩu vị và chính sách của người Trung Quốc, thì những kiểu phố phận và kiểu huyền bí sẽ bị hạn chế. Ví dụ hiển nhiên nhất là khi ngày Hồng Kông hợp tác quay phim với Trung Quốc, kiểu phố phận của họ không được hoàn toàn biểu hiện ra, cho nên không làm được phim tốt. Còn ngày Đài Loan thì vẫn gìn giữ kiểu huyền bí của họ. Nếu bạn có quan tâm phim Đài Loan thì sẽ phát hiện rằng những phim Đài Loan tốt vào gần đây đều là liên quan đến ma quỷ. Nếu các bạn có hứng thú, mình góp ý các bạn đi coi phỏng vấn của GQ Thái Lan, coi họ là làm thế nào để áp dụng phong tục mê tín vào phim. Đáng tiếc là Hồng Kông hình như đã đánh mất kiểu huyền bí của họ rồi. Phim ma của họ hoàn toàn không huyền bí, nhiều nhất chỉ là ghê gớm thôi. Tuy nhiên, không thể làm phim theo phong cách mà mình muốn, đó là chuyện nhỏ. Chuyện lớn hơn là bây giờ có nhiều người Hồng Kông và người Đài Loan có băn khoăn ở giữa ước mơ đế quốc và tình cảm bản xứ. Một bên là muốn làm trung tâm của vùng Đại Trung Hoa, có thể là ngọn hải đăng của nền dân chủ hay là ngày bảo hộ của văn hóa truyền thống. Một bên khác là muốn cách xa với Trung Quốc, chỉ quan tâm quê nhà mình. Theo mình, đó chính là triệu chứng của hiện tượng giả đồng hình. Tinh thần bản xứ bị hạn chế trong từng đế quốc Trung Hoa. Tuy nhiên, so sánh với họ, khả năng mà Việt Nam có triệu chứng này thì ít hơn hẳn. Tại vì Việt Nam đã không sử dụng chữ Hán nữa, không dễ bị ảnh hưởng bởi vùng Đại Trung Hoa. Việt Nam là một văn hóa trở đầy trưởng thành. Thưa quý vị, dù Việt Nam là một dân tộc có mấy nghìn năm, đối với mình, so sánh với văn hóa phương Tây và văn hóa Trung Hoa, văn hóa Việt Nam vẫn là một văn hóa thiếu niên. Tuy nhiên, tất cả văn hóa đều có giai đoạn thiếu niên. Giống như công nghệ, một văn hóa muốn trưởng thành có nghĩa là phải thay đổi bản thân mình rất nhiều. Và nếu muốn trở thành một người lớn độc lập thì tất nhiên phải quan sát và học tập người lớn khác. Nếu có thể, cũng phải nghiên cứu người già đã chết. Văn minh hiện đại là sinh ra ở nước Anh. Văn hóa Anh chính là có trải qua một quá trình trưởng thành rất phức tạp. Nếu chúng ta xem xét sự hình thành tiếng Anh thì có thể nhìn thấy rất rõ ràng. Tiếng Anh mà chúng ta nhìn thấy bây giờ là hình thành sau thế kỷ 16. Trước khi đó, tiếng Anh nguyên thủy là ngôn ngữ của bộ lạc German từ khu vực Saxon đi tới nước Anh vào thế kỷ 5. Trước khi đó, cư dân của nước Anh là bộ lạc Celtic, họ là nói tiếng Celtic. Bắt đầu từ thế kỷ 7, có nhiều tu sĩ của giáo hội Công giáo nhập khẩu văn hóa Latin của cổ La Mã vào nước Anh. Sau đó cũng có người Viking xâm vào nước Anh và xây dựng chính quyền. Nhưng dù sao, trong thời đại này, thông thường người ta sử dụng tiếng Latin viết bài, nhưng đôi khi cũng sẽ sử dụng tiếng Anh viết di chúc. Có thể nói rằng khi đó tiếng Anh cùng với văn hóa Anh là một văn hóa trẻ con. Đến thế kỷ 11, hậu duệ của người Viking ở nước Pháp chinh phục nước Anh. Vì vậy, trên triều đình, quý tộc là nói tiếng Pháp, chỉ có bình dân mới nói tiếng Anh. Phải đến thế kỷ 13, quý tộc Anh mới bắt đầu học nói tiếng Anh. Đến năm 1420, nước Anh quy định tiếng Anh là ngôn ngữ quốc gia. Vì vậy sau đó, người ta phải sử dụng tiếng Anh viết hồ sơ. Vì vậy, tiếng Anh mới dần dần được quy範hóa. Ngữ pháp và cách chính tả được xác định. Vì vậy, hình thành tiếng Anh hiện tại mà chúng ta nhìn thấy. Tuy nhiên, chúng ta vẫn có thể nhìn thấy dấu vết
của ảnh hưởng tiếng Pháp trong tiếng Anh. Hầu hết tờ ngữ liên quan đến chính phủ đều là mừng tờ tiếng Pháp. Ví dụ Judge, Government, Army. Đó cũng là vì sao trong tiếng Anh bò và dê gọi là cow và goat. Thịt bò và thịt dê thì tớ gọi là beef và mutton. Tại vì beef và mutton là tiếng Pháp. Khi đó chỉ có quý tộc mới có điều kiện ăn thịt bò và thịt dê. Người bình thường chỉ có thể nuôi thôi. Theo thống kê, trong tiếng Anh có 45% từ ngữ là mừng từ tiếng Pháp, có 80% từ ngữ là bắt nguồn từ tiếng Latin. Thế hình như tiếng Anh là một tạp chủng siêu cấp. Nhưng sự trưởng thành của văn hóa nhân loại là như vậy, không có một văn hóa bản chất từ cổ xưa trưởng thành đến bây giờ một cách độc lập. Đó chỉ là một ảo tưởng hời hợt thôi. Bây giờ có nhiều người Trung Quốc luôn luôn kêu gọi rằng văn hóa Trung Quốc có một bản chất từ cổ xưa lưu truyền đến bây giờ một cách độc lập. Thậm chí nói rằng văn hóa phương Tây cũng là bắt nguồn từ Trung Quốc. Thật ra là vì họ thiếu văn hóa cho nên mới nói vậy. Ông cha của họ đều là nông dân hay là man dị, là những người không có ký ức lịch sử. Nói nhiều thế, mình muốn biểu đạt gì? Mình muốn biểu đạt rằng cái mình là sử dụng phương pháp học thuật nghiên cứu các loại vấn đề và cũng sẽ luôn luôn lấy Trung Quốc làm ví dụ, có lẽ có thể gây hấn cho khán giả Việt Nam nhìn vào văn hóa bản thân mình một cách lý tính hơn để tránh có hiện tượng giả đồng hình và có thể làm văn hóa Việt Nam phong phú hơn. Đầu tiên, chúng ta có thể nhìn thấy nhiều dấu vết của ảnh hưởng của văn minh Trung Hoa trong văn hóa Việt Nam. Nhưng mình tin rằng trong tương lai, dấu vết của văn minh Trung Hoa sẽ càng ngày càng ít, tại vì Việt Nam đã không sử dụng chữ Hán nữa. Thay vào đó, ảnh hưởng của tiếng Anh sẽ càng ngày càng nhiều. Có lẽ tiếng Việt của 500 năm sau sẽ rất khác biệt với tiếng Việt của bây giờ. Mình phát hiện ít nhất đối với giới trẻ, có nhiều khi họ phải sử dụng tiếng Anh để biểu đạt khi nói tiếng Việt. Ví dụ, tôi sẽ đi meeting. Trong tiếng Trung, meeting được phiên dịch thành hội nghị. Nói đơn giản là, có lẽ trong tương lai, người Việt sẽ thiên về trực tiếp phiên âm mà không sử dụng từ Hán Việt tạo chữ để hấp thu văn hóa ngoại lai. Tuy nhiên, mình cũng có phát hiện một số ưu điểm từ thi thể của văn minh Trung Hoa. Chúng cũng có được gìn giữ trong tiếng Việt. Chủ yếu là thành ngữ, đặc biệt là những thành ngữ có tiền cố. Ví dụ, Thái ông thất mã, tam có thảo lư, v.v. Thành ngữ như vậy có thể lưu trữ nhiều thông tin trong mấy chữ rất hiệu quả. Tuy nhiên, lịch sử Trung Quốc cũng là một di sản quý báu. Khi chúng ta nghiên cứu một người là chết như thế nào, cũng sẽ mang lại nhiều bài học cho chúng ta để biết nên sống như thế nào. Ví dụ, khi những tu sĩ Công giáo nghiên cứu kinh điển La Mã trong thời Trung Cổ, họ không mang mục đích làm văn minh La Mã sống lại. Họ tự nhận mình đã xây dựng một văn minh Kitô giáo mà khác biệt với văn minh dịch đoan của La Mã. Nhưng họ biết rằng lịch sử của cổ La Mã là ký ức lịch sử quý báu của nhân loại. Không nên là vì cổ La Mã đã chết rồi cho nên không cần nghiên cứu nó là chết như thế nào. Thậm chí sau thời Trung Cổ kết thúc, người tinh hoa của châu Âu vẫn sẽ học tập tiếng Latin, đôi khi bao gồm tiếng Hy Lạp. Tác giả của sự suy tàn và sụp đổ của thế chế La Mã, Edward Gibbon, chính là một người tinh thông tiếng Latin và tiếng Hy Lạp. Vì vậy mới có thể tóm lại cổ La Mã là chết như thế nào. Khi ông ấy viết ra cuốn sách này vào thế kỷ 18, người tinh hoa của nước Anh khi đó đã có nhận thức rằng họ đã tái tạo một thế giới văn minh như cổ La Mã rồi. Bây giờ phải tránh có số phận La Mã trong tương lai, cho nên phải nghiên cứu đế quốc La Mã là chết như thế nào. Dù sao, người tinh hoa châu Âu vẫn tiếp tục học tiếng Latin, phải đến thế kỷ 20 mới không học nữa. Thưa quý vị, không có nhiều chủ kênh có nghiên cứu văn minh Trung Hoa, nhưng coi nó là một thi thể trên bàn mộ. Xin các bạn trân trọng mình. Cảm ơn. Cuối cùng mình muốn hỏi các hội viên hai chuyện. Chuyện đầu tiên là nếu mình muốn tăng phí hội viên thì các hội viên có thể tiếp nhận tăng bao nhiêu tiền. Mình sẽ đưa ra lựa chọn trên bài đăng. Xin các hội viên lựa chọn. Nếu có thể, xin suy nghĩ một điều. Đó là khi coi một video có 25 phút mà có tổng hợp nhiều thông tin và đưa ra một đạo lý đáng suy ngẫm, bạn có thể trả bao nhiêu tiền để coi. Bây giờ bạn chỉ trả 5.000 Việt Nam đồng thì có thể coi được rồi. Nhưng nếu muốn mình vẫn duy trì giá cả này thì mình thực sự cảm thấy tâm lý không cân bằng, tại vì quá mệt, xài thời gian rất nhiều.
số hội viên cũng không tăng mấy. Mình thẳng thắn báo cho các bạn, thật ra bây giờ mình không muốn công khai những video có 25 phút, tại vì mỗi video đều là tâm huyết của mình, miễn phí cho người ta coi, mình cảm thấy không xứng đáng với công sức của mình, cũng không công bằng cho hội viên. Nhưng mà nếu không công khai thì không thể thu hút hội viên mới gia nhập. Có lẽ trong tương lai mình chỉ sẽ công khai một nửa thôi. Các bạn nghĩ sao? Xin góp ý cho mình. Cảm ơn. Chuyện thứ hai là tại vì có mấy hội viên có góp ý mình tổ chức offline, nhưng mình thực sự không có thời gian tổ chức, cho nên tốt nhất là trong nhóm hội viên của chúng mình có người kinh doanh quán ăn, nếu có thì xin báo cho mình quán ăn của bạn là ở đâu, đưa ra một giá cả, ai muốn tham gia offline thì đăng ký với bạn, trả tiền cho bạn, bạn sẽ vất vả một chút nhưng có thể kiếm được tiền. Có lẽ trong tương lai chúng mình cũng có thể luôn luôn tổ chức offline ở quán ăn bạn. Bây giờ mình là sinh sống ở quận 9 của thành phố Hồ Chí Minh, cho nên tốt nhất là quán ăn của bạn là ở quận 2 hay là Thủ Đức. Và nếu có hội viên Hà Nội muốn tổ chức offline, xin tài trợ vé máy bay và khách sạn cho mình. Cuối cùng, hẹn gặp lại.